Đây là chuyện của cáo. Trong bóng tối sâu thẳm của đa vũ trụ, nơi những thực thể tà ác cổ xưa ẩn náu, Pennywise hay còn gọi là It tự xem mình là kẻ săn mồi tối tượng với khả năng thao túng nỗi sợ và tồn tại dưới dạng ánh sáng chết chóc, Deadlights. Nó đã gieo rắc kinh hoàng qua nhiều thiên niên kỷ. Tuy nhiên, nếu thực thể này vô tình lạc vào tầm ngắm của tổ chức SCP, trò chơi săn đuổi của nó sẽ nhanh chóng biến thành một cuộc thảm sát mà chính nó là nạn nhân. Dưới đây là kịch bản về cuộc đối đầu giữa Pennywise và các thực thể của SCP. SCP-3812, sự xóa sổ từ đỉnh cao thực tại. Đầu tiên và cũng là dấu chấm hết tuyệt đối cho Pennywise chính là SCP-3812, Sam Howell. Đây không đơn thuần là một thực thể bẻ cong thực tại mà là một sinh vật đang trong quá trình leo thang vô tận qua các tầng bậc của sự tồn tại. SCP-3812 nhìn nhận thế giới của chúng ta và cả thế giới của Pennywise chỉ như những trang giấy trong một cuốn tiểu thuyết mà nó đã đọc xong. Khi đối đầu Pennywise, thực thể It có thể đã cố gắng sử dụng hình dạng đáng sợ nhất để gây áp lực tâm lý. Nhưng đối với SCP-3812, nỗi sợ hãi là một khái niệm lỗi thời. Trước khi Pennywise kịp nhen nanh vuốt, SCP-3812 sẽ nhận ra rằng It chỉ là một thực thể cấp thấp trong cấu trúc đa vũ trụ. Chỉ bằng một ý nghĩ, SCP-3812 có thể thay đổi cốt truyện của toàn bộ vũ trụ Stephen King, xóa bỏ sự tồn tại của ánh sáng chết chóc ngay từ trước khi nó được hình thành. Pennywise sẽ không chỉ chết, nó sẽ bị xóa sạch khỏi dòng thời gian, ký ức và mọi tầng không gian, như thể nó chưa từng hiện diện. SCP-682, cơn ác mộng không thể thích nghi. Nếu Pennywise đối đầu với SCP-682, sát thủ thằn lằn, nó sẽ nhận ra rằng nỗi sợ hãi, nguồn sống duy nhất của mình hoàn toàn vô dụng. SCP-682 không biết sợ, nó chỉ biết căm ghét. Bản chất của 682 là sự sống sót tuyệt đối, một thực thể không thuộc về quy luật sinh tử của thế giới này. Trong cuộc chiến này, Pennywise có thể biến thành những kẻ thù cũ của 682 hoặc những thực thể thần thánh để đe dọa. Tuy nhiên, SCP-682 sẽ ngay lập tức phát triển các cơ quan cảm giác mới để chống lại sự thao túng tâm lý. Khi It cố gắng kéo 682 vào cõi Deadlights để hủy hoại linh hồn, cơ thể của 682 sẽ thích nghi bằng cách hấp thụ chính năng lượng đó để trở nên to lớn và mạnh mẽ hơn. Pennywise sẽ kinh hoàng nhận ra rằng mình không đang đối đầu với một con vật mà là một thực thể có khả năng ăn tươi nuốt sống cả những khái niệm siêu hình. Kết cục, gã hề sẽ bị xẻ thịt bởi một con quái vật còn tàn bạo và dai dẳng hơn chính cả nó. 3. SCP-999, khắc tinh của sự tàn ác. Một kịch bản thú vị và đầy trớ trêu nhất chính là sự xuất hiện của SCP-999, quái vật Kit Kit. Pennywise sống bằng cách gieo rắc sự kinh hoàng, đau đớn và tuyệt vọng. Ngược lại, SCP-999 là hiện thân thuần khiết của niềm vui, sự ấm áp và lòng tốt. Khi Pennywise tung ra những ảo ảnh kinh dị nhất, SCP-999 đơn giản là sẽ bò đến và ôm lấy gã hề với một cảm giác hạnh phúc dâng trào. Năng lượng tích cực từ SCP-999 hoạt động như một loại axit đối với bản chất tà ác của It. Trong thế giới của Stephen King, Pennywise bị đánh bại bởi tình bạn và lòng dũng cảm của nhóm Losers Club. SCP-999 chính là phiên bản cô đặc và mạnh mẽ gấp vạn lần của những cảm xúc đó. Tiếp xúc với SCP-999 sẽ khiến Pennywise mất đi khả năng duy trì hình dạng, khiến nó trở nên yếu ớt và cuối cùng tan biến khi không còn một mảnh vụn nỗi sợ hãi nào để bám víu. SCP-049, bác sĩ dịch hạch, có thể đối đầu với Pennywise nhờ 3 yếu tố cốt lõi. 1. Miễn nhiễm nỗi sợ. Sức mạnh của Pennywise dựa trên việc thao túng tâm lý. Tuy nhiên, SCP-049 không có nỗi sợ thông thường, tâm trí ông ta chỉ ám ảnh duy nhất bởi dịch bệnh. Khi Pennywise không thể trích xuất nỗi sợ, gã hề sẽ bị suy yếu rõ rệt. 2. Cú chạm tử thần. Dù Pennywise là một thực thể cao cấp, nó vẫn cần một hình hài vật lý để tồn tại ở trái đất. Chỉ cần một cú chạm từ bàn tay của 049, mọi chức năng sinh học của hình hài đó sẽ ngừng hoạt động ngay lập tức, buộc It phải rút lui về cõi Deadlights. 3. Kẻ đi săn bị săn. 049 sẽ chẩn đoán Pennywise là một bệnh nhân mang mầm bệnh tồi tệ nhất. Sự điềm tĩnh và khao khát phẫu thuật của vị bác sĩ sẽ đảo ngược vị thế, biến gã hề từ kẻ gieo rắc kinh hoàng trở thành kẻ bị truy đuổi bởi một thực thể còn kiên định và đáng sợ hơn. Tất nhiên, 049 không thể tiêu diệt hoàn toàn linh hồn của It, nhưng nó có thể dễ dàng đánh bại và xua đuổi hình thể vật lý của nó. Thực thể tiếp theo mà tôi lựa chọn trong cuộc chiến này chính là SCP-106. Đây sẽ là một cuộc đối đầu giữa hai thợ săn tàn bạo nhất trong hai vũ trụ. Lợi thế về không gian, Pennywise có hang ổ dưới cống ngầm, nhưng SCP-106 sở hữu cả một chiều không gian túi Pocket Dimension. Tại đây, 106 là chúa tể tuyệt đối, có thể thao túng vật chất và thời gian.
Nếu Ít bị kéo vào đây, mọi quyền năng của gã hề sẽ bị vô hiệu hóa bởi quy luật riêng của lão già. Sự thối rữa và ăn mòn, SCP-106 tiết ra một loại chất dịch đen có khả năng ăn mòn mọi vật chất vật lý và siêu hình. Pennywise, dù ở dạng nhện hay gã hề, đều không thể chống lại sự mục nát này. Mỗi lần Ít tái tạo, chất dịch của 106 sẽ khiến quá trình đó trở nên vô dụng. Kẻ đi săn không có tâm hồn, giống như các SCP mạnh mẽ khác. 106 không có những cảm xúc của nhân loại để Pennywise khai thác. Nó chỉ là một thực thể tàn nhẫn thích hành hạ con mồi. Pennywise sẽ lần đầu tiên cảm nhận được thế nào là bị săn đuổi bởi một thứ còn đen tối và đáng sợ hơn cả chính mình. SCP-106 sẽ giam cầm Pennywise vĩnh viễn trong chiều không gian túi, biến gã hề thành một món đồ chơi bị hành hạ đời đời kiếp kiếp. SCP-239, niềm tin định đoạt số phận. Cuối cùng, kẻ có thể kết liễu Pennywise bằng chính quy luật của nó là SCP-239, cô bé phù thủy. Sức mạnh của Pennywise dựa trên quy luật. Nếu bạn tin nó có thật, nó sẽ làm hại được bạn. Nếu bạn tin nó yếu đuối, nó sẽ chết. Đây chính là sở trường của SCP-239, người có thể biến bất kỳ suy nghĩ nào thành hiện thực khách quan. Tổ chức chỉ cần kể cho SCP-239 nghe một câu chuyện về gã hề yếu đuối và nực cười nhất thế gian. Khi SCP-239 tin vào điều đó, thực tại xung quanh Pennywise sẽ bị bẻ cong để phù hợp với nhận thức của cô bé. Mọi quyền năng của Deathslice sẽ bị vô hiệu hóa. Pennywise sẽ bị tước bỏ mọi phép thuật, trở thành một tên hề tầm thường trong một rạp xiếc cũ kỹ, dễ dàng bị tiêu diệt bởi bất kỳ tác động vật lý nào. Trong trận chiến này, trí tưởng tượng của một đứa trẻ, thứ mà Pennywise luôn dùng để săn mồi, sẽ chính là lưỡi dao hành quyết nó. Mặc dù Pennywise là một thực thể đáng sợ trong thế giới văn học, nhưng khi đặt cạnh những vị thần và quái vật của tổ chức SCP, nó nhanh chóng bộc lộ những điểm yếu chết người. Từ sự xóa sổ tuyệt đối của SCP-3812 đến sự hóa giải nhẹ nhàng của SCP-999, mỗi đối tượng SCP đều chứng minh rằng trong một đa vũ trụ rộng lớn luôn có những thứ còn kinh khủng hoặc rực rỡ hơn cả những cơn ác mộng sâu kín nhất. Còn bạn thì sao? Bạn nghĩ là SCP nào có thể tiêu diệt được Pennywise? Years the sleeper wakes.